tất cả niềm vui của tuổi học sinh dường như cô đồng lại. Trong tiếng trống khai trường của buổi sáng hôm nay, đông đầy những tâm hồn thơ ngày theo mây cánh chim bay vào khung trời thưa mây, vàng bên tai tiếng trong khai trường tôi ngân quang dội bước trên đường qua khuôn mặt những phố phường còn thoáng tuổi hơi sương giữa hương ngọn gió thu hiền vé vuốt vía hè lại nếp áo dũng về trăng tình thời qua niềm ngôi trường xưa dối dừa tô lại đang đón chờ những ước tương lai rồng vòng tay ôm đàn con dài khi nắng hè vừa phai.